Hy vọng là cái đoạn đầu video vừa rồi khá là dài và mình nghĩ là nhiều anh em sẽ chỉ cần xem đoạn đấy thôi là đã quá là đủ rồi, đúng không? Thì bây giờ mới đến đoạn là dành cho những anh em nào mà xem suốt đoạn vừa nãy mà không hiểu gì ấy. Đấy là đoạn mình bắt đầu mình chém gió. Tại vì là mình nghĩ là khi mà mình review một sản phẩm, đặc biệt là những sản phẩm nó nặng về cái tính gọi là trải nghiệm của mỗi người ấy, thì mình không nên đưa cái ý kiến cá nhân mình vào quá nhiều, để cho tự các bạn có thể cảm nhận được về hình ảnh, về âm thanh. Nó sẽ tuyệt vời hơn rất là nhiều, đặc biệt là với những chiếc bàn phím cơ. Và những chiếc bàn phím cơ mà hôm nay chúng ta review đó chính là hai chiếc bàn phím cơ Bluetooth. Đấy, nãy giờ không nói thì nhựa mồm luôn đấy. Hai chiếc bàn phím cơ Bluetooth dạng là 60% đến từ Edra. Đây là Edra EK361W. Thì hai chiếc bàn phím cơ này đều đang có mức giá rất là rẻ nếu như mà so với những chiếc bàn phím cơ 60% và Bluetooth khác có mặt trên thị trường. Nó rơi vào khoảng 800.000, 7 đến 800.000. Mình nhớ là cái bàn phím cơ 60% đầu tiên mà mình sở hữu và mình rất thích nó, và mãi đến sau này khi mà mình đói quá, mình kẹt tiền quá, mình phải bán đi và mình cực kỳ tiếc. Đó chính là chiếc Poker 2, Vortex Poker 2 thì phải, mình nhớ thì là như thế. Cherry Sweet rồi thì về 60% layout nó hơi khó chịu một chút cho những ai mà cần nhiều tính năng, nhưng mà với những người chỉ thuần là viết lách và gõ như mình ấy, hoặc là chơi những tựa game cơ bản của game bắn súng chẳng hạn, thì mình cũng chả cần đến hàng phím số bên cạnh hay là những phím function phức tạp khác, thì nó là quá phù hợp luôn và nó cực kỳ nhỏ gọn. Và như anh em thấy đấy, là bên trong hộp Edra họ cho chúng ta một cái như thế này. Thật ra thì với những chiếc bàn phím cơ 60% mình thấy là cái phụ kiện này nó hơi thừa, bởi vì là ok, anh em dùng bàn phím ở nhà, anh em đặt trên bàn thì anh em sẽ cần đến nó, anh em sẽ phải đậy nó vào để cho nó đỡ bụi và nó sẽ tăng tuổi thọ chiếc bàn phím của anh em lên rất là nhiều. Nhưng mà với những chiếc bàn phím cơ 60% thì cái mục đích nó sinh ra là để làm gì? Là để mang đi mang lại. Lúc đầu khi mà mới mở hộp ra và mình không thấy cái sự mang đi mang lại ở trong đấy thì mình thấy sao lại rõ ràng 60% để mang đi mang lại còn Bluetooth nữa nhá, là để di động, là để cơ động mọi nơi mọi lúc. Nhưng mà chúng ta có cái này, đặt ốp cái này vào xong cho vào ba lô, nó rất là vướng và nó rất là nhanh tã cái ốp ấy. Nhưng mà sau đó mình lại thấy thỏa mãn hơn rất nhiều khi mà thấy bên trong hộp có kèm theo cái túi nhung này. Thế cái mặt nhung rất là mềm mịn, và bên trong này cũng vậy, sẽ giúp cho chiếc bàn phím cơ của anh em nó có thể đi muôn nơi mà không sợ bị xuống sắc, bởi vì là hai cái túi nhung này rất thoải mái. Đấy, ok, đó là nói về những cái phụ kiện. Chiếc bàn phím cơ này thì như anh em có thể thấy ở đây chúng ta sẽ có cái layout đấy là 60%, cho nên là chúng ta sẽ không cần quá quan tâm về việc là thiết kế như nào. 60% thì nó sẽ là tối giản hết sức có thể, tối giản tất cả mọi thứ. Và đây, đó, chúng ta sẽ thấy cái phần đế như thế này. Anh em sẽ khó có thể thấy được cái plate bên trong, nhưng đó là plate kim loại. Ở đây thì anh em sẽ có giấy đít này, 4 cái feet cao su rất là lớn, và chúng ta không có khả năng thay đổi độ cao bởi vì bản thân 60% nó đã có một độ dốc mình nghĩ là nó vừa phải rồi, và thêm cái kickstand mà cũng chả để làm gì. Thêm nữa ấy, là chúng ta sẽ có một cái công tắc nhỏ ở dưới mặt đáy như này. Mình thấy lúc đầu là thấy hơi sai sai này, bàn phím Bluetooth sao lại còn đặt công tắc ở dưới đáy này, nó hơi bất tiện, tại sao không đặt ở bên cạnh bên này. Nhưng mà cuối cùng khi mà mình trải nghiệm thời gian rồi mình lại nhận thấy là đây là cái ý đồ của Edra cả, bởi vì là đặt sang bất kể một cạnh nào cũng gây ra xấu đó, nó sẽ gây ra một cái lỗ khiếm khuyết nào đấy ở cạnh bên một cạnh nào đấy. Và nếu như anh em nhìn xung quanh này, nó rất là liền lạc, trừ duy nhất cái lỗ cổng USB Type-C ở đây để kết nối với cả máy tính hoặc là để anh em sạc pin cho nó. Đấy, thì có một cái điểm yếu nữa là bàn phím Bluetooth nhưng mà có dây. Vậy thì muốn chuyển sang cái chế độ dùng có dây thì làm thế nào? Đơn giản, anh em chỉ cần cắm dây vào và sau đó anh em ấn cho mình một cái tổ hợp phím, đấy là FN Function và Tab. Đấy, một phát thôi là nó sẽ chuyển sang chế độ sử dụng với bàn phím có dây. Đó, thì lúc này là cái đèn RGB nó sẽ không bật liên tục nữa, và nếu anh em chuyển sang chế độ không dây, lại FN tab một phát là nó sẽ chuyển ngay sang không dây, nháy đỏ đỏ một lúc rồi nó sẽ chuyển sang không dây, và anh em có thể kết nối Bluetooth. Để kết nối Bluetooth thì chiếc bàn phím cơ này nó sẽ kết nối được 3 thiết bị cùng một lúc, tức là không phải là cùng một lúc anh em gõ phát là cả 3 thiết bị hiện chữ đâu, mà là nó sẽ pair được 3 thiết bị trong cái bộ nhớ của nó kiểu như thế. Thì anh em chỉ cần ấn FN QE hoặc là W tương ứng với 132, QWE là 123 đấy, thì nó sẽ lưu những thiết bị mà anh em sử dụng
cùng với nó, ví dụ là laptop này, điện thoại di động hoặc là máy tính bảng, đấy 3 thiết bị. Ngoài ra để anh em có thể kích hoạt được Bluetooth để anh em pair thì anh em giữ Fn và giữ P một lúc đến khi nào chữ P nó nháy sáng nhanh, thế là xong. Đấy, rất đơn giản đúng không? Còn về LED RGB thì mình phải nói là hai chiếc bàn phím cơ này lúc đầu mình không mong chờ gì nhiều đâu, bởi vì là tầm giá rẻ này, không dây này, 60% này, pin 2000 mAh, thì lúc đầu mình không mong chờ gì nhiều ở cái đèn LED RGB. Nhưng mà khi mình trải nghiệm qua, mình thấy là ôi rồi ôi, mấy ông Era như kiểu là nghĩ ra được cái hiệu ứng gì là ông nhồi hết vào đây ấy. Nó nhiều dã man luôn, từ rainbow cho tới là mưa rơi rồi thì tỉ mình không biết đặt tên cho cái đống RGB ấy như nào nữa, tại vì nó quá nhiều. Đấy là anh em tự trải nghiệm nhá, tự đếm nhá, bởi vì nó rất là nhiều. Nhưng mà cái điểm cộng rất lớn ấy là cái RGB này nó chuyển cực kỳ mượt và độ sáng rất cao. Trên cái bàn phím màu đen này, bình thường là cái màu đen này nó sẽ phản xạ ánh sáng rất là kém, và chúng ta thường sẽ thấy RGB trên này nó không được nổi bật cho lắm. Nhưng mà ngược lại, nó rất sáng, nó rất lung linh. Và nếu như mà ở trên chiếc bàn phím màu trắng này nữa thì thôi, nó đẹp. Dĩ nhiên đẹp ở một mức độ thôi, đẹp trong tầm giá thôi, chứ còn nếu như mà đẹp so với cả những chiếc bàn phím kiểu nhiều triệu đồng ấy thì nó lại là chuyện khác. Nhưng mà đánh giá bằng cảm quan mắt thường của mình là chiếc bàn phím màu trắng cực kỳ đẹp, LED chuyển màu mượt mà, và cái ánh sáng của nó ấy, nó không bị dại đâu, không bị đơ đâu, nó kiểu màu nó hơi pastel một tí, nó rất là không. Cái này chắc để anh em tự trải nghiệm nên mình đưa thêm ý kiến vào, nó đâm ra nó không hay. Đại khái là về âm thanh gõ như thế nào, về cảm giác gõ thì anh em có thể tự nghe rồi đúng không? Chúng ta sẽ có switch là Altemu switch. Ở cái chiếc màu đen này thì mình đang có là brown switch, còn ở trên chiếc màu trắng là blue switch, có click key, có tắt tay băm. Brown switch thì là có tắt tay băm nhưng mà lại không có click key, để cho anh em nào gõ máy tính nhiều, gõ văn bản nhiều mà muốn nó yên lặng hơn ấy, mà vẫn có cảm giác ấy, thì chiếc màu đen và brown switch này sẽ rất là hợp lý. Đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ với anh em về hai chiếc bàn phím cơ này, rất là thú vị. Và mình nghĩ là anh em đừng áp đặt quá nhiều những cái kiểu 60% thì ai dùng, kén người dùng, rồi anh em hãy dùng thử đi. Không phải bởi vì mình là người đã từng dùng 60% và mình rất thích nó, hay là cho nên là mình mới khuyên anh em nên thử hay là nào đấy. Nhưng mà thật sự bàn phím 60% là một cái gì đấy mà anh em đáng để thử. Thật sự đấy, nếu như anh em muốn chơi bàn phím cơ, có thể là Era đã mang đến cho chúng ta những chiếc bàn phím cơ ngon bổ rẻ, full size, hay là size 87, tức là Tenkelet, TKL ấy, anh em đã trải qua rồi, thì bước tiếp theo là anh em hãy chơi đến 60%. Và một lúc nào đấy anh em sẽ thấy là những chiếc bàn phím cơ nó thật là tuyệt vời. Còn điều đến đây là kết thúc rồi, tất cả để cho anh em tự cảm nhận nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.